Kính chào quý vị và các bạn quay trở lại với chương trình Ấn tượng Việt Nam phát sóng vào tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh truyền hình VTC10 Net Việt. Thưa quý vị, một nghệ sĩ nhạc jazz đến từ Úc đã có những trải nghiệm thú vị về cuộc sống mới ở thành phố Đà Lạt xinh đẹp của Việt Nam. Và mảnh đất phố núi đã chào đón người nghệ sĩ đa tài ấy đầy thân thiện, hiếu khách. Đó cũng là nội dung chính trong phần sau của chương trình ngày hôm nay mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn. Nhưng trước hết, chúng ta hãy cùng điểm qua những tin tức văn hóa nghệ thuật đáng chú ý vừa diễn ra trong tuần qua. Vừa qua tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra buổi họp báo chào đón show diễn Disneyland Mickey Magic Show lần đầu tiên tới Việt Nam. Disney Magic mang đến sự kỳ diệu ngay trên sân khấu trình diễn trực tiếp, quy tụ những nhân vật hoạt hình yêu thích như chú chuột Mickey, vịt Donald, chú chó Goofy cùng nhiều nhân vật khác. Disneyland sẽ tái hiện lại những phép màu đặc biệt từ những bộ phim hoạt hình huyền thoại của Disney. Mong muốn khơi dậy sự kỳ diệu trong cuộc sống, Disneyland sẽ đưa khán giả vào cuộc hành trình đầy thú vị và bất ngờ của thế giới cổ tích. Với kinh nghiệm trình diễn trực tiếp tại hơn 300 thành phố trên toàn thế giới, chương trình hứa hẹn sẽ thu hút sự say mê, hứng thú của trẻ em ở mọi lứa tuổi trong những ngày ở Việt Nam. Disneyland sẽ diễn ra từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 9, 2014 tại Nhà hát Hòa Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Buổi họp báo công bố giải thưởng sách hay 2014 do Viện Nghiên cứu Phát triển Giáo dục ARES tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra, thu hút hơn 200 nhân sĩ trí thức, báo giới và đông đảo độc giả mê sách đến tham dự. Với thông điệp lan tỏa tri thức từ những cuốn sách hay, sách quý trong cộng đồng xã hội, giải thưởng sách hay hàng năm nhằm đưa những quyển sách có giá trị ở tất cả các lĩnh vực tới bạn đọc trong cả nước, như hạng mục nghiên cứu, giáo dục, kinh tế, quản trị, thiếu nhi, văn học và hạng mục phát hiện mới. Đọc sách là để khai minh cho chính mình và cho dân tộc. Dự án sách hay và giải sách hay ra đời mong muốn góp phần nâng cao dân trí và khai minh xã hội thông qua các hoạt động đa dạng liên quan đến sách hay. Dự án mở ra một không gian để chọn lọc, giữ gìn và lan tỏa tri thức, đồng thời gắn kết người đọc lại với nhau, mở ra xu hướng đọc sách, viết sách, dịch sách và làm sách tiến bộ. The thing that really got me started with the piano in the first place was my mother. Yeah, when I think I was 8 years old when my mother and stepfather bought a piano. It's like an amazing machine, and when I saw that for the first time, I couldn't believe it. But the thing that struck me about music at the time was more about my mum, because she sat down and played the piano, and I didn't know when I was like, I think I was about, 8 years old. I didn't know that she played. I had no idea. And when she sat at the piano, she played her own style. So she played all these songs that she'd learnt when she was young, but in her own way, right? And I didn't understand how people could do that. And I started to realise that music was something that came from inside of people, you know, and I started to get interested in it because it's like a whole nother world. Tuổi, Tim đã được mẹ mua cho một cây đàn piano. Từ đó, ông bắt đầu làm quen với âm nhạc, rồi đến với dòng nhạc jazz truyền thống. Đam mê piano và jazz, Tim như được sống với chính mình mỗi khi âm nhạc được cất lên. My main interest is piano. I've always been interested in jazz music. I like the improvisation of jazz, and
you know, jazz is how can I say? It used to be very popular especially in Europe and America back in the 50s. But then, you know, now it's like a lot of other styles of music. It's kind of more of a museum piece, I think, for most people most of the time. Although, you know, in a place like Vietnam, people don't really know a lot about jazz, you know. Tra là thể loại âm nhạc khá kén người nghe. Thế nhưng khi nghe tim chơi đàn, người ta rất dễ cảm được từng thanh âm, từng tâm trạng qua mỗi nốt nhạc. Đó là cái tài của người nghệ sĩ khi ông chuyển tải được cảm xúc của âm nhạc đến với người nghe. Yeah, I started playing when I was 8 years old. Like when they bought the piano, I started learning the piano. But, you know, like most kids, I wasn't really that interested. I didn't like it because you had to do all the work, you know. I was lazy. And then later on when I started to, I don't know, play rhythms on the piano, and I started to feel the power of the music. Like it made me relax. And then I realised that's what music's for. It kind of carries people away. You know, that's why it's there. It's like another world, a dream world. Tim là một người dễ gần, một người rất là thân thiện, và ông ấy đang làm, tuy là ông ấy có rất nhiều việc nhưng mà tụi em độ tuổi cũng khác nhau, nhưng mà ông ấy nói chuyện rất là cuốn hút, rất là em được cuốn hút vào cái câu chuyện mà ông đưa ra. Đây là Sun Sakai. Cô là một ca sĩ nhạc jazz đến từ Nhật. Sun tình cờ biết đến Tim khi cậu con trai của cô đến du lịch ở Sài Gòn. Cậu đã khá bất ngờ khi gặp Tim lúc ông đang chơi nhạc ở đây và lập tức gọi điện về Nhật cho mẹ mình. It's very exciting to work with Sun Sakai. I never worked with her before. I saw her in Saigon a few years ago when she first performed at the New World Hotel, and then at the Boathouse in District 2, and I saw both those concerts. But I didn't get to play with her, and she had a great band with her at the time, and I was very impressed with her performance, and, you know, kind of scared me, in fact, that, you know, when I had the opportunity to work with her. And but now that she's here, it's really exciting, and we've already covered quite a lot of material today, and tomorrow we'll put the rest of it together. Nhận lời Tim tham gia đêm nhạc mà anh tổ chức cùng bạn bè, Sun Sakai đã đến Đà Lạt. Chiều nay, họ đang luyện tập để chuẩn bị cho đêm hòa nhạc sẽ diễn ra vào tối ngày hôm sau. Cái chất giọng mạnh mẽ mà giàu cảm xúc của cô kết hợp với tiếng đàn piano của Tim đã khơi dậy cảm hứng cho đêm nhạc đang rất được cả hai người mong đợi. Musician is very, very strange. Music is crazy, and crazy piano, and very normal, usual, not the ordinary things, as a mixed, as a nice, very nice. Đêm nhạc đã được diễn ra với sự tham gia của rất nhiều người bạn cũng như những du khách Nhật Bản ở Đà Lạt. Tuy chỉ với quy mô nhỏ, nhưng đêm nhạc hôm nay đã thực sự gắn kết mọi người lại với nhau. Không chỉ cộng đồng người Nhật mà cả những người bạn mang quốc tịch khác ở Đà Lạt.
Shun Sakai is one of those people that worked as a jazz singer for a long time in Japan, and she's quite well known and respected there. So I thought it would be good to do a concert here in our new hotel. And I was thinking if I could do it with Shun Sakai, then we could attract some of the local Japanese people. Tim Tiger, một nghệ sĩ piano đến từ Australia, đã đi nhiều nơi trên thế giới, có nhiều trải nghiệm mới lạ ở các vùng miền khác nhau. Trước khi đến Việt Nam, ông đã có một thời gian sống ở Hàn Quốc và khá quen với nếp sống của các nước châu Á. I was living in Korea before, and I was teaching English, and I thought, one day I would like to visit Vietnam. I felt like it would be a beautiful place. Like Korea is a very beautiful place too. However, it's very cold in the winter and very hot in the summer. And I thought, well, maybe I could come to Vietnam where it's kind of hot most of the time. Several years later, I was working on a cruise ship in Europe, and the job came to an end, and I decided to come to Vietnam. Quyết định đến Việt Nam để thay đổi cuộc sống và có cơ hội biết thêm về một nền văn hóa khác, Tim vẫn giữ nguyên công việc giảng dạy của ông như trước kia. Bởi lẽ, đó là cách khá thú vị để ông có thể tiếp cận dễ dàng hơn với lối sống cũng như văn hóa ở một vùng đất mới. Teaching can be a mixed bag because sometimes it can be like a great joyous experience, and other times it can just be completely draining. And if you talk to teachers, around, a lot of teachers will tell you the same thing, that it's not all joy. It's work. It's like, some people say it's like God's work because you're taking care of people and you have to deal with the whole picture, and it's not always easy. I think that every time I go to teach, I go with the intention of making it a good class, but I can't always promise that. It depends on the situation. Thầy giúp em nhiều trong phần nói và phần viết. Thầy hay chỉ cho em các website của người nước ngoài, trong đó có những cái video mà giúp em nghe nhưng mà không có nhàm chán. Thầy rất là cởi mở và em và thầy cũng hay nói chuyện về cuộc sống nữa. Thầy Tim, cái tên thân mật mà học trò ở trung tâm tiếng Anh An Tiến vẫn thường gọi, một năm nay đã trở nên khá quen thuộc với các bạn học viên ở đây. Được thầy hỗ trợ và giúp đỡ trong từng buổi học, từng bài viết hay khi đối thoại, các bạn đã dần trở nên tự tin hơn với khả năng tiếng Anh của mình. Với thầy Tim Tiger, thầy rất là nhiệt tình. Thầy đã giúp cho tôi về các kỹ năng như là ngữ pháp, rồi cách thành lập câu, rồi khi mà giao tiếp với người nước ngoài thì nó được lưu loát hơn. Không chỉ thân thiện với học viên, Tim còn là một người bạn khá dễ chịu khi ông làm việc cùng đồng nghiệp ở trung tâm. Có lẽ cũng bởi cái chất nghệ sĩ nhẹ nhàng lúc nào cũng có sẵn trong con người ông đã giúp ông luôn giữ được tâm lý thoải mái khi giảng dạy nhiều năm qua. Miss Tao's a very nice person to work with, and we also hang out socially, and she has a partner who is also a colleague there. Thực ra thì tôi làm việc với thầy Tim chưa đầy 1 năm thôi, và cảm nhận của tôi với thầy Tim là không đơn giản là đồng nghiệp, cũng không đơn giản là một cái người làm việc chung ở công ty, mà cũng là một người bạn nữa. Bên ngoài cái giờ làm việc thì tôi với thầy Tim cũng thường hay trao đổi với nhau về những vấn đề khác, và tôi cũng thấy rất là mến thầy Tim cũng như là bà xã của thầy.
Đây là nhóm của những người bạn nước ngoài xa quê đang sinh sống ở Đà Lạt, được diễn ra vào thứ Bảy hàng tuần, là nơi để những người bạn như Tim, Chang hay Axel có cơ hội gặp gỡ, trò chuyện và chia sẻ với nhau về gia đình, quê hương và cuộc sống mới ở Việt Nam. Đó là những điều mà có lẽ chỉ khi được nói chuyện với nhau, họ mới có thể dễ dàng tâm sự. Với anh chàng người Mỹ Chang cũng vậy. Khi chọn tới Đà Lạt và lên La Biang sinh sống cùng bà con dân tộc ở đây, anh đã chọn cho mình một cuộc sống hoàn toàn khác với nhiều điều thú vị. I wanted to be in an environment that was growing and that's healthy. The people here are very young, so it's a very dynamic culture, and then it's a very old culture as well. Vietnam is also family orientated, and that is changing now, but it's more family orientated, so it's very nice to be in that environment as well, because in America the families have separated quite a bit. The expat group is also, people help each other and they make connections for business or some things to do together, so often we meet in the expat meeting and then things happen after that. Or you meet, let's say if you're a newcomer to Dalat and you go to the expat meeting, it means that you've got some people that you can talk to afterwards, Yeah, so it's good. Còn đối với anh chàng người Đức vui tính Axel, thì nhóm bạn này thực sự đã làm phong phú thêm cuộc sống của anh khi ở Đà Lạt. Họ như một bức tranh thu nhỏ với nhiều gam màu khác nhau. Mỗi gam màu một tính cách, một câu chuyện, nhưng đều có chung mong muốn được chia sẻ với nhau về những gì đang diễn ra xung quanh họ. Tim is a friend of mine, and we met here the first time in our cafe shop, and he was sometime playing piano, and we are friends, and we support him in his business, and so we work together. We have same ideas sometimes. We did something together. For example, it's a German cereal is called muesli, and we produce this together, and people like it. It's great to catch up with people and make the connections that with various people. Like we come together at the group, and sometimes we might meet at other places or something like that. It's just, I don't know. It's just community, I guess. It's like a big family, but it's not. I don't know. It's not like we don't hang out all the time. We don't feel like we have to. Do you know what I mean? I think it's a little different. Đã từng là đầu bếp của một nhà hàng khi còn trẻ, hay một anh công nhân thi công công trình, rồi lại trong vai trò một lái xe. Tim đã làm rất nhiều việc để có điều kiện theo đuổi niềm đam mê piano của mình. Với chàng nghệ sĩ đa tài ấy, chơi piano, nấu ăn hay dạy học đều là nghệ thuật, và anh chính là người nghệ sĩ trong những vai trò ấy của mình. So I've done lots of things in my life to as well as playing the piano, yeah. But it's not just because of necessity, it's also out of interest too. I like doing different things as well. I've always been interested in Vietnam. I come from Australia, and there's always been a story, between Australia and Vietnam, not always good, but one thing that I really liked about Vietnam in Australia was the food. Yeah, Vietnamese people moved to Australia, and then many people started making restaurants, and I remember going to the Vietnamese restaurant for the first time and really enjoying the food. It was different from what I had ever eaten before.
Ngoài công việc giảng dạy ở trung tâm tiếng Anh, Tim còn đang kết hợp với một người bạn Pháp đang sinh sống tại Lâm Đồng để phát triển du lịch. Chiều nay, ông đi đa xa gặp Pierre để bàn thêm về những dự án sắp tới. When people travel, they want to experience, like I said before, something different than their own, what they're used to, and they like real things. You know, I think it's quite popular these days for travellers to engage in ethnic or, local tours, which where they can experience the creations of the local people. Whether it be instruments or tools or farm technologies or and it's like it fills your mind with a bunch of new things, and then when you go back home, you feel like you really had a holiday. Pierre Morel là một người Pháp, nhưng gia đình ông đã có 3 thế hệ sinh sống ở Đà Lạt. Vì thế, vài năm trước đó, Pierre đã quyết định tới Đa Sa, Lâm Đồng để sinh sống, làm việc và để có cơ hội hiểu hơn về truyền thống gia đình. Trong thời gian đó, Pierre đã gặp Tim. Họ đã trở thành những người bạn thân thiết của nhau. Now we want to develop some specific ethnic tour around Dalat, around the place that where those community used to live, and but we don't want a mass tourism. It's really for specific people who really like and respect this kind of community, because it's the way where we are. It's their village, so we can't just come with several bus of tourism. We need to come with people who want specific activities and to know the people. That's the main target. I think it's very interesting to be here, the culture, because it makes me feel like I'm not just in one kind of Vietnam, but I'm in like another kind, because the people that live here, they speak other language and they have other customs, and they look different from other Vietnamese people. Well, I mean, everybody looks different, but they look distinctively different because, well, for their colour for a start, and just the way they are. I mean, everybody in the different groups in Vietnam look different, and I think it's good to meet with those people. Phát triển du lịch cộng đồng và giới thiệu văn hóa truyền thống đến với bạn bè quốc tế. Đây chính là hướng đi của hai người bạn nước ngoài khi làm du lịch ở Việt Nam. Cả Tim và Pierre đều mong muốn không chỉ giúp khách du lịch mà ngay bản thân họ cũng sẽ có cơ hội được tiếp xúc nhiều hơn với văn hóa truyền thống của Việt Nam, nhất là văn hóa của các dân tộc ít người ở cao nguyên Lam Giang, Lâm Đồng. Decide to live in Vietnam is also not easy every day, because there is a culture that we have to understand, and the way to make business, the way to develop what we want to do, and the understanding of our what is, because the life is changing very, very quick, and what we keep and what we lose, and I am here to work a lot with the Vietnamese people, and it's because I live in the community and far away from the town, because it's a way to have some step back and to understand what is changing exactly, and the way we can do something really great. And I think that I want to be proud for me and for my kids and for the new generations of some project, not just here for just to take something and go away. Bản thân là người sống gần 6 năm với bà con dân tộc ở Đa Sa, Pierre đã trở thành một người bạn khá quen thuộc trong đời sống hàng ngày của bà con nơi đây. Anh vẫn thường xuyên giúp Tim gần gũi hơn với những người bạn của mình trong bản qua những cuộc gặp gỡ như thế này. Like
a lot of stories. Other people came in that were more powerful and they pushed them out. Well, anyway, they're all living out here and around Dalat now, and I think it's important to for people to see, to help bring everything together, bring it back together into a universal. When I come here, but also when other people have come here that I've brought before, they leave feeling like they've had a real experience, an authentic experience, because they get to see the tools and weapons and instruments, like this guy here, this instrument, and hold it. You cannot experience that unless you come here. You can see it on TV, like the people are watching this show, but it's different from actually coming here and holding it. Or alcohol. I mean, I really love what I'm doing at the moment. It's great. I mean, all the sides of things that are happening. Đà Lạt về đêm, tĩnh lặng, đầy cảm xúc. Người nghệ sĩ ấy đã đi qua hết những tháng năm tuổi trẻ, để giờ đây ông chọn cho mình cách tận hưởng cuộc sống thật giản dị và thật bình yên ở cái phố núi nhỏ trên cao nguyên Lâm Viên xinh đẹp. Đà Lạt đã khơi dậy tình yêu trong ông nhẹ nhàng như thế. I mean, Dalat has a natural beauty, Dalat has that. I mean, if you look out, it's like it's rolling hills, you've got, waterways, you've got like cows walking around, it's kind of peaceful, you've got trees, it's green, and it's naturally beautiful because of those things, right? And when the French came up here, they realised that, and they built Dalat. And then after they left, the Vietnamese people continued the thing. And, lots of Vietnamese people come here to, on a honeymoon, or they come here because it's romantic, because they can go around the lake and blah, blah, blah. It lends itself to that. It's kind of naturally attractive. And I remember when I first came here and, feeling like I was in another, almost another country. It feels like you're not in Asia here.